Thì dòng này là dòng công suất lớn, dòng có thể đánh được cho loa 4 tấc cũng được. Thì về mặt ngoại hình nó giống nhau y chang hết, nó không có gì khác biệt, giống nhau 100%. Sấm dàn Cara đến VDA. Sấm dàn Cara đến VDA. Xin chào bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của VDA. Hôm nay tiếp tục các dòng main của VF là dòng VA4 850i. Thì cái dòng này là dòng 4 kênh 850 850W đó, với khoảng đó. 4 kênh nên tương ứng với bên đây nó có 4 cái nút, cũng tương tự như những cái dòng main khác của VF và cái dòng VA. Thì dòng này là dòng công suất lớn, dòng có thể đánh được cho loa 4 tấc cũng được, 800W. Đây, mình trải nghiệm nhanh phần mặt ngoài để mình đi vào trải nghiệm âm thanh của sản phẩm nha. Đây, mặt sau thì nó cũng có 4 cổng vào và 4 cổng ra, và đây là thông số kỹ thuật. Thật ra khi mua tại VDA sẽ được tặng kèm dây dợ hỗ trợ cân chỉnh lắp đặt dàn của các kỹ sư âm thanh, của các kỹ thuật viên âm thanh, để mà chỉnh cho bộ dàn nhà bạn nó phù hợp. Ok, cùng trải nghiệm âm thanh nha. Hello. Rồi đây là sản phẩm của, đây là hình hài của 4850. Khi lên điện thì các bạn có thể so với cái dòng 4550 là cái dòng yếu hơn nó. Thì về mặt ngoại hình nó giống nhau y chang hết, nó không có gì khác biệt, giống nhau 100%. Nó chỉ khác nhau với công suất bên trong thôi. Bây giờ trải nghiệm âm thanh của sản phẩm nha. Phần âm thanh mình sẽ đánh nó với cặp loa 4 kênh luôn, một cặp BF 2000W và một cặp UK21 với 4 loa gắn vào 4 kênh tương ứng.
Rồi với dòng VA 4850 này, nãy mình đã test với hai cặp loa tương ứng 4 kênh, thì chất lượng âm thanh ra các bạn cũng có thể tự cảm nhận riêng. Còn cá nhân mình thì mình thấy nó cũng tương tự như cái dòng 4550A này. Tại hiện tại đó cái cặp loa 3 tấc này nó chưa đủ lực để mà so sánh khác biệt. Cái công suất mạnh hơn này nó có khác nhau gì không? Còn riêng mình thì mình thấy nó cũng giống với cái dòng 4550i. Thì với những cái cặp 3 tấc thì mình đánh giá là nên dùng cái 4550 là vừa rồi. Còn cái này thì các bạn cũng trải nghiệm được âm thanh nó đánh ra, nói chung là đầy đặn, sạch. Các cái âm thanh âm trát âm bass ra đều ok hết. Đánh cho loa 4 tấc đủ lực, đánh loa 4 tấc ok. Nãy thì mình chỉ vặn lên được tầm 10 giờ 11 giờ thôi, tại vặn lên nữa thì nó vỡ tiếng hoặc là nó lớn quá mình sợ nó bể loa, nên mình chỉ vặn được tới tầm 10 11 giờ thôi. Rồi giá sản phẩm em này là 25 triệu, nó tương ứng là cao hơn so với cái 4550 này là 8 triệu, cao hơn 4550 8 triệu. Thì nó đánh cho những cái cặp loa lớn và phòng lớn nhiều hơn. Bảo hành 1 năm, anh 12 tháng. Ok, cảm ơn bạn đã xem video nha. Hẹn gặp lại các bạn các video lần sau. Subscribe VDA, chọn thiết bị Kara, hát hay, giá tốt. Tại mỗi chi nhánh, VDA chú trọng việc bài trí sản phẩm cũng như đa dạng các mẫu mã đến từ các thương hiệu nổi tiếng để khách hàng dễ dàng lựa chọn. Đặc biệt, VDA còn đầu tư từ 1 đến 3 phòng thử âm thanh chuyên nghiệp. Khách hàng có thể test trực tiếp chất lượng sản phẩm. Thấm nhuần trong mỗi nhân viên là phương châm, phối theo nguyên lý, lắp theo âm học, đã theo chúng tôi từ những ngày đầu thành lập. Nói về niềm tự hào, VDA chúng tôi luôn tự hào rằng bản thân đã là một doanh nghiệp hoạt động và phục vụ khách hàng bằng chính cái tâm của người trong nghề. Minh chứng cho những nỗ lực không đâu khác chính là giải thưởng danh giá Top 100 doanh nghiệp tiêu biểu Tropical Trend 2016. VDA cứ chân thành đi và mọi việc đã được đền đáp xứng đáng. Quả thật là vậy, số lượng khách hàng tin tưởng và hợp tác cùng chúng tôi ngày một tăng. VDA quyết định mở rộng quy mô để phục vụ khách hàng với dịch vụ hoàn hảo hơn, chu tất hơn. Cảm ơn bạn đã xem video trên kênh của shop mình. Đăng ký kênh để cập nhật những sản phẩm thiết bị karaoke hay. Và có ai mua hàng, giới thiệu cho shop mình với. Số điện thoại liên hệ dưới tiêu đề video nhé.